Kênh YouTube Sông Nước Miệt Vườn mến chào quý khán giả nha. Mến chào tất cả anh em đam mê cano vỏ bãi. Ở trên màn hình đây là cái chiếc cano 6m3. Chiếc này dự kiến lắp đặt cái động cơ Nissan CDA 20 TA. Động cơ này nó dao động 90 cho đến 105 mã lực ha. Động cơ thủy. Loại này chạy đuôi Z nha. Đó là chiếc để mình quay sơ cái động cơ lại cho quý anh em xem. Nước sơn còn nguyên bản nữa ha. Động cơ cũ mà cho nên nó cũng có chốc bông chốc mới nè. Đó là anh em dự kiến lắp lên cái chạy bằng cái đuôi chữ Z, lắp lên cái cano đó, đang bắt đầu làm. Cái tấm inox ha. Bên đây cũng một tấm inox. Cái này có bộ số trong này, giảm tua ha. Này có ti ben nha, có ti đẩy nè. Đẩy để ben cái chân vịt lên xuống á. Cái cano ở nước ngoài làm á là cái vách đứng này nè, cái độ nghiêng của người ta là nó đúng với cái đuôi vét. Còn cano ở trong nước mình sản xuất cái độ nghiêng nó không có đúng á, cho nên mình phải làm hai cái miếng sắt đó, hai miếng inox để mình lấy lại cái độ nghiêng của cái vách đứng đó, cho nó thích hợp với cái đuôi chữ Z ha. Chứ không phải nếu không mình đạp xuống cái chân vịt nó đạp có khi nó đạp phúng nước lên, hoặc là nó đạp phúng nước xuống dưới lòng sông quá cũng đâu được. Mình phải đạp cho nó đạp ngang. Buộc phải làm hai miếng sắt để mình có thể mình canh hở ra. Chứ nếu không cano cái vách đứng này của mình đúng rồi thì chỉ cần một miếng nữa thôi, ép vô đây là được rồi. Giờ ép vô thì nó không có đúng với cái góc xéo, buộc phải làm hai miếng để canh chỉnh. Đó là hai ống dẫn dầu nhớt chuyên dụng ha, để mà đẩy cái cây cho cái chân vịt lên xuống vậy nè. Cái đường kính chân vịt này là 38 cm ha. Này lắp ráp được cái đuôi chân vịt vô rồi đó. Có hai cây, bên đây một cây, đây một cây. Cây này để bẻ qua lái qua lại. Cái chắn nước bằng cao su dẻo.
miếng đó để tạo lấy được cái độ xéo của cái chân vịt á. Tại vì cái vách cano này nó không có giống như ở nước ngoài sản xuất, cho nên mình phải canh chỉnh ở cái phần đó. Mới để thử vô ha. Xa quá buộc phải nối cái cốt láp ra. Nếu mà mình để mà cái đặt cái máy, đặt cái động cơ gần quá thì nó khẩm cái lái. Tại vì mấy mẫu cano này cái lái bề ngang nhỏ, còn mấy mẫu cano nhập cái lái người ta chiều ngang lớn là mình để sát vô được, nó không có bị khẩm lái. Này, buộc phải để đặt cái máy xích ra trước một chút. Sao con không tháo Để cái vị trí cái máy động cơ xích trước một tí để tháo ra để tao tháo cho nó dễ cho đừng có nặng phía sau á, buộc phải nối cái đoạn cốt láp ra. Nếu mà chiếc này mà dài hơn chút mà ngon mà. Nó nằm ở vị trí đó đó, cái động cơ nằm vị trí đó. Bữa nay là cái nền xong hết rồi ha, xong hết trơn rồi đó. Đó là cái dàn cầu nó vậy đó. Rồi đây là cái dàn lái bữa nay cũng muốn xong luôn rồi, tại mấy ngày nay mình không có ra. Hay nào đâu trước lái thử rồi. Đó. Lái là cái đuôi nó ngoắt qua ngoắt lại. Cái đuôi nó ngoắt qua ngoắt lại. Ở trước mình lái vô lăng nha. Đó, nhưng mà chưa có gắn cái vô lăng vô. Mới có cái chột thôi. Mới có cái lỗi thôi. Tức là cũng nhẹ ha, nhẹ lái ha, nếu mình đưa vô lăng vô là mình lăn là khỏe dữ lắm luôn. Chờ xuống chạy coi tốc độ nó như thế nào ha. Này thì mình dự đoán chắc cỡ 40 được, tốc độ 40 km/h chắc được. Còn hơn nữa thì vui ha, dưới 40 buồn lắm à. Em cũng đang làm chưa có xong, ngày nay cũng công chuyện ở tiệm cũng lặt vặt á, cho nên chưa xong, chứ không thôi là xong mấy ngày nay rồi. Ê, có gắn dàn ben chưa? Có để bình vô mấy ben được đúng không? Vậy là còn để cái bình ắc quy vô để mà xài điện DC á, mới là ben lên ben xuống được ha. Vậy là công chuyện cũng còn hơi lâu á. Đây cái phô xả có rồi ha. Chân xong hết rồi. Còn đang tẹt bữa nữa. Hàng tẹt nha, chứ không phải mà không phải mà chột bụng mà tẹt rồi thua. Đây có cái bộ túp lô đồng hồ nó đó luôn đấy ha. Mà chắc chưa câu điện hả Mít Nhiên? Mít Nhiên câu điện chưa? Chưa, vậy là chưa câu điện nha. Hôm nay thì cái cano mà lắp cái bộ đuôi Z của động cơ Nissan cũng đã cơ bản hoàn thành, chuẩn bị hạ thủy, còn làm lặt vặt chút xíu nữa thôi. Đây hệ thống nước là đầy đủ rồi ha, nó hút nước từ dưới lường lên để giải nhiệt cho hệ thống nước xanh mới giải nhiệt lại cho động cơ. Này mấy cái bình chứa nước xanh khi mà nóng á, nó tràn vô đây rồi động cơ nguội cái chảy chở vô cái bồn nước xanh của động cơ lại.
Nay em sắp xong rồi, chuẩn bị hạ thủy chạy thử như thế nào ha. Phía trước đó, phía trước còn hình như còn làm cái mà cần số á, gắp cần số là xong, dây cần số thì có sẵn sàng hết rồi. Vô lăng này xong rồi ha, mấy đồng hồ cũng xong hết rồi đó. Đưa xuống mình hạ thủy mình chạy thử á, chạy thử coi như thế nào, rồi còn làm cái mui tre rồi mới vệ sinh nó mới có xong. Cái này chắc có thể có làm cái hầm máy nữa. Cái hầm máy lúa, cái máy nhô lên cũng không cao ha. Thường thì lắp cái đuôi chữ Z rất là gọn nha, nó gọn gàng lắm. Xi ben thủy lực, nó ben bằng điện đó. Cái bộ ben điện đâu tút bên kia. Đó, cái bộ đó đó là để mà ben lên xuống rồi lên xuống chân vịt á. Cái bộ lấy cơ thì nó đẩy cái đuôi á, đẩy cái đuôi ngoắt qua ngoắt lại. Màu sơn này là của nguyên bản zin đó nha. Đồng hồ tốc lô này ha, kết nối, đang kết nối những cái đường dây điện. Cano đuôi dép nay hạ thủy rồi ha. Ở phía sau có làm cái cầu thang rồi để mà chèo lên chèo xuống ha. Có cái thùng chứa nhiên liệu, mới để xuống thôi cũng chưa xong. Đây góc ở phía bên xuống dưới nước rồi đây. Hai cái cây đẩy cái đuôi láp chân vịt lên xuống ha. Nhìn cũng không có nặng ở phía sau lái ha. Cái cây mà lái thủy lực đó đó, đẩy cái cây trắng trắng lái qua lại. Đây chắc còn làm hầm nữa, làm cái nắp đậy cái hầm máy nữa. Làm cái mui tre. Đây cái đuôi chữ Z mình đã sẵn sàng rồi đó ha. Cái cánh quạt là được 3 cánh nha. Cánh đó hôm rồi mình đo nhiêu, bữa nay mình quên, hình như đường kính 30 mấy cm đó. Có ben đầy đủ ha. Đâu ben lên xuống rồi ngoắt qua ngoắt lại đó, cái đó ben xuống á. Nó ben bằng điện ắc quy ha. Có cái hệ thống bơm đó. Đó, mọi thứ mình giống như mình kiểm tra qua lại lên xuống ổn định rồi sẽ bắt đầu cho chạy thử vậy đó. Nó kéo cái cây ở phía trong nè. Đây cái nắp hầm. Sử dụng bộ lấy cơ lái mấy cái đuôi này là cũng rất là hợp lý ha, những cái đuôi, những cái chiếc nhỏ nhỏ vậy nè. Chút chạy thử rồi. Rồi bữa nay cái Nissan chạy cái đuôi chữ Z này đã test thử được rồi ha.
Kéo theo sau là một cái chiếc cano mới. Hay da. Kéo cái chiếc đó về để mà lắp đặt máy á. Chiếc phía sau là như 7,5 m. Đây bà con đam mê cuộc sống trên sông nước đây, không có bỏ nghề ha. Mình chưa biết là dòng cái chiếc kéo cái chiếc 7,5 m đó lắp đặt động cơ nào ha, mình chưa biết. Từ từ rồi sẽ biết. Vậy là cái động cơ lắp đặt cái đuôi Z, động cơ Nissan 90 mã lực, như là lắp đặt đã chạy cũng tạm ổn rồi ha. Nắp hầm này như mình thấy cũng chưa có xong nè. Cái đuôi chữ Z là mình có thể tới lui dừng được ha. Tại vì giống như có tích hợp bộ số ở trong đó, bộ nhông á, để mà mình dừng tới lui. Bữa nay chạy cũng tạm ổn rồi. Mình không biết là có chạy thử, chắc có thể là chạy thử cho mình xem chơi ha. Đây Nissan CDA 20 tích hợp đuôi Z, đang chạy, chắc bị quấn cỏ gì. Đang dự kiến chạy thử vô á. Chờ xem coi, dính cỏ cái mình quầy quầy, hoặc là mình ben cái đuôi Z lên, ben cái đuôi chân vịt lên á, vuột ra làm lại. Shoot. Quá tuyệt vời, rất là gọn ha, rất là gọn đẹp. Vì đó là nguyên cái bộ máy của cái Nissan mà 90 mã lực, cano 6,3 m. Vậy là trong cái video mình quay từ cái lúc lắp đặt cho đến hạ thủy chạy thử, quý anh em cũng đã xem rồi đó ha. Rồi mình xin hẹn lại cái video sau. Chúc quý anh em mình có một buổi chiều xem video vui vẻ. Chúc tất cả bà con đam mê trên sông nước ai cũng có cuộc sống vui vầy và hạnh phúc nha, cùng nhau phát triển.